anh Toàn nhé. Sau đây em sẽ hướng dẫn cho anh cách lau dao với cái dung dịch sticker remove này. Thì là anh lấy cái tăm bông ấy, như thế này này. Anh đừng lấy cái này anh xịt thẳng vào nhé. Cái chất này nó có tính phá hủy, nó sẽ phá hủy cái cao su này, hoặc là một số cái dây dọ này, hoặc là cảm biến này nó sẽ bị phá hủy. Cho nên hoặc là thậm chí là cái lô cao su này. Cho nên khi mà mình vệ sinh ấy thì mình sẽ lấy cái dung dịch này, lấy cái khăn này, để mình xịt lên cái tăm bông. Đó. Cái này nó để một lúc khoảng 1-2 phút sau ấy, nó tẩy càng tốt. Đấy. Nhẹ nhàng này lau. Đấy. Anh thấy không? Đấy, lau rất sạch sẽ và nhẹ nhàng thôi. Đấy, nó như là kiểu tẩy cái giấy tay ấy. Đấy, nhẹ nhàng. Đấy, càng để lâu nó lại càng sạch sẽ, nó lại càng dễ tẩy, nó sẽ làm mềm các cái keo kết đi. Đó, anh lau cả trong lau ra ngoài. Đó, keo kết đã hết rồi. Đó, tuyệt đối nhá, anh tuyệt đối không xịt vào cái cảm biến này nhá, nó sẽ đổi màu đấy, và nó sẽ phá hủy đấy, phá hủy hết sức nhẹ nhàng. Đó, đấy, nó sạch sẽ, rất sạch sẽ luôn.